Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại video tô màu của mình. Hôm nay chúng ta cùng tô màu bức tranh về sinh nhật chú gấu pooh nha các bạn. Và bây giờ hãy cùng mình đi tô màu. Đầu tiên thì mình sẽ tô chiếc mũ sinh nhật của gấu pooh nha các bạn. Chiếc mũ thì mình sẽ tô màu đỏ. Chiếc áo của gấu pooh mình sẽ tô màu vàng nha. Tiếp theo thì mình sẽ tô chiếc bánh sinh nhật nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô màu cây nến nha các bạn.
Như vậy thì mình sẽ tô màu xong cây nến rồi nha các bạn. Như vậy thì mình đã hoàn thành tô màu xong bức tranh về sinh nhật chú gấu bu nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy ấn đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.